Ơi sao mấy con rồi chú ba? Hai con nữa hả? Đi nhiều đường quá. Dạ. Đây, trái bần mà mình sẽ ăn thử. Bây giờ cái nước dừa nó sắc lại, nó sẽ có cái màu cánh gián rất là đẹp. Nhìn hấp dẫn bột. Chú ba cột thêm cái sợi dây để cho nó đừng có tuột cái vớ hả chú ba? Dạ. Nó rút ra. Dạ. Chú ba còn dây không? Lát cột cho con với. Đó, chú ba nó Dạ. rồi đó. Hai chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai. Sau lưng Khoai là Thím Ba, là vợ của chú ba. Rồi mọi người biết Khoai ở đâu đúng không? Khoai đang ở Cù Lao Dung. Chú ba đang chờ Khoai phía trước. Đây chờ con lấy nón đi. Đây nha Thím Ba. Dạ. Giới thiệu mọi người, đây là chú ba, là người mà Khoai đã quay 3 năm trước để mà dẫn mình đi vô rừng bần á. Hôm nay thì chú ba cũng sẽ chở Khoai đi ra rừng bần nữa, nhưng mà sẽ không có bắt lịch với lại bắt ốc, mà mình sẽ đi sao vậy chú ba? Mình đi bắt con gì? Chuột. Dạ, bắt con chuột ở tuốt ở ngoài bìa rừng luôn. Giờ phải đi xe máy đi ra kia, rồi sẽ đi bộ vô. Hiểu chú ba quên cái chú vợ á. Dạ, chú ba quên đồ rồi. Bây giờ thì Khoai với lại chú ba đang đi thẳng vào trong rừng. Khúc này vẫn còn là bìa rừng mọi người, nên đường vẫn còn là đường đất, dễ đi. Bao lâu rồi chú ba không vô đây bắt chuột? Lâu lắm rồi. Không có con rủ đi là không biết chừng nào đi nữa đúng không? Giới thiệu với mọi người, đây là anh Chính, chuyên gia bắt ong, đem theo đồ nghề cái xô phía sau để đựng tàn ong. Đẩy thùng nó về được rồi ha. Dạ. Đường nó hơi sình mọi người, nên đi cũng hơi khó. Cầm cái máy quay thì cũng hơi sợ. Ở đây thì mình sẽ thấy bắt đầu có những cái rễ bần nó chĩa nhọn lên, thì đi cẩn thận, để đạp vô là đau lắm. Rồi. Anh Chính anh sẽ đi đường này để anh bắt ong. Còn mình thì tẻ qua đường này đi bắt chuột. Khúc trong đây mọi người sẽ thấy nhiều dừa nước. Dạ. Chú ba có hay đi đốn dừa nước không? Ở khúc này thì nhiều bần hơn rồi nè mọi người. Đây. Đây có một cái gốc bần lớn, nó còn có nguyên cái hốc ở phía trong giữa cái cây luôn. Bự nha, bề ngang nó khoảng 1,5 mét luôn á, cao tuốt lên trên luôn kìa. Nếu mà mọi người có xem kênh Khoai lang thang hồi xưa á, thì khoảng tầm gần 3 năm trước Khoai có ghé Cù Lao Dung và qua cái chỗ rừng bần này. Ôi, mệt quá, nói chuyện bị lèo lưỡi mọi người. Đường nó dễ dẻ, đi trơn trơn nên phải bấu cái chân á, đi không quen nên rất là dễ mệt. Thì nếu mà mọi người muốn tìm hiểu thêm về cái rừng bần á, có thể xem lại cái clip đó nha. Khoai sẽ để cái link ở trong phần mô tả để mọi người dễ tìm lại. Thì cũng 3 năm rồi mới lại đây đi với lại chú ba một lần nữa. Chứ hồi xưa là chú ba dẫn đi bắt lịch, rồi bắt con chuột ụ đó. Hôm nay là hứa với chú ba là xuống đi bắt chuột, nhưng mà hứa tới 3 năm mới quay lại. Có con trái bần chín nó rụng này. Dạ. Có này nó bị con gì ăn rồi nó mới rụng. Dạ. Ở đây mọi người thấy bần nó ra bông nhiều lắm này. Bông này thì sắp nở này. Nó nở nó bung ra màu đỏ đỏ trắng trắng đẹp lắm. Thường là trái bần nó sẽ chín vào lúc mà mấy em học sinh nghỉ hè đó. Tầm bây giờ là tháng 3 tháng 4 là nó bắt đầu ra bông. Khoảng tháng 2 tháng nữa là bắt đầu mùa bần chín rộ. Đúng không chưa ba? Con không đuối gì mà. Con nghỉ một chút đi.
Rồi xem té luôn. Bây giờ là một thử thách mọi người. Dạ. Yeah. Chú ba đã lựa chọn đi đường vòng vì cái chỗ này hơi sâu. Nó lún nè mọi người, để đạp xuống mọi người xem nha. Chỗ này hết lún rồi, chỗ này chỉ bị trượt patin thôi. Để ý cái nước á, mọi người sẽ thấy ở trong nó chảy ra là nước nó đang rút. Nước ròng á thì mình sẽ có khoảng 3 tiếng, 2 tiếng mấy cho tới khi nước nó lớn lại. Phải đi vô chứ không mà nước nó cao lên là nó cao ngang ngực mình luôn. Thì lúc đó vô không kịp thì bơi vô. Mấy cái rễ bần nó chỉ chĩa lên giống như mấy cây trong nữa. Dạ, trái bần chín. Cái này vừa chín rồi nè. Dạ cho con xin nha. Trái bần còn sống thì chát, nhưng khi nó chín rồi á thì nó chua, nhưng mà không phải chua bình thường. Cái chua nó kiểu cái hậu chua nó ở hai cái cuốn lưỡi mình á, ăn vô xong cái kiểu bị kích thích vị giác kinh khủng. Cho nên người bà con ở đây mới lấy cái trái bần này làm thành cái nước cốt bần để làm nước chấm, hoặc là nấu canh chua, hoặc là làm những món ăn khác. Không có thuốc trừ sâu gì đâu, hoàn toàn tự nhiên nên mình chỉ cần chùi sạch sạch rồi mình có thể ăn được. Dạ. Ngăn lưng hả chú ba? Con đi nha. Từ từ cũng hồi hộp. Dạ rồi. Rồi. Con chỉ sợ trượt patin con té thôi. Rồi. Thường ở trên cái cây nó sẽ có một cái hộc, thì chuột nó sẽ sống ở trong đó. Mình nhét cái lỗ lại ha chú ba, để cho nó đừng chui ra. Vì cái bầu này nó có tới 2-3 lỗ, nó có 2-3 đường ra vô mọi người, nên chú ba phải nhét lại một lỗ, xong rồi mình sẽ thử bắt ở trong cái lỗ kia. Không ăn được Nó có trong đó không? Có mà vì cái bọng nó cong quá nè. Dạ. Nó ăn 2-3 lỗ ngắt nè. Thử lỗ này ha. Đi nhiều đường quá. Hay đó, vậy là con chuột này đã tiến hóa rồi, nó thông minh. Nó làm nhiều đường để mình không bắt được nó nữa. Mấy con chuột này nó ăn cái gì hả chú ba? Ăn trái bần hả? Trái bần chín ha? Xong rồi tụi chuột này nó ở cũng hay ha. Ở giữa biển về mọi người, nên đâu có con nào bắt được nó đâu. Thôi, bỏ đi kiếm con khác thôi. Dạ. Thời gian lâu. Tạm biệt. Để mình sống. Con chuột nó chạy kìa chú ba. Đây là một anh chuột, anh đang chạy leo lên cây. Nó có leo lên hang đó không ta? Hoặc là nó có nhiều hang. Rồi đúng luôn. Chú ba kêu là con chuột này nhỏ quá nên tha. Chỉ bắt chuột bự thôi. Cái bọng bần mà nó có chuột là nó sẽ có lá tươi mọi người ơi. Nó còn tha cà rác vô nữa. Mấy cái đó để tụi nó làm lót ổ để cho nó ấm. Đi có cái đuôi rồi ha. Yeah. Con này con chuột đực hả? Cái. Chuột cái luôn. Ê, đực. Chuột đực, nãy con thấy cái ấy của nó. Quá cái bự. Xong rồi mình sẽ bẻ cái răng nó đi để không nó cắn cái túi của mình.
2 con hay sao ta? Thế mấy con chuột này con nào cũng mập hết chứ ba? Nó không vừa cái lỗ nó đào luôn á. Ở ngoài này chết, ở ngoài này chuột lắm. Cái lỗ nó nhỏ xíu. Ui, mọi người nhìn thấy là biết con chuột này được 2 cái rồi đúng không? Có lỗ theo chú ba nha. Dạ, là nó đỡ lúng đúng không? Dạ. Cái này nó mùi hơn nè mọi người, nên thấy có bột ở trong nữa. Nó chín nó mùi thì nó sẽ càng chua. Nó chỉ ít chát đi thôi. Nãy Khoai quên đem theo bịch muối. Này mà có muối Tây Ninh ha. Chấm vô cái ăn ha. Và mới phát hiện thêm một điều. Ăn cái trái bần này dễ khát lắm mọi người. Tại vì mình cắn vô cái nước miếng mình chảy ra nhiều. Mình cảm giác là mình không còn khát nữa. Nói ra thì kỳ nhưng thiệt sự là cái vị của nó, vị chua nó chua quanh cái cuốn lưỡi á. Mình là một đứa mê đồ chua, nên đây là món ăn mà mình cảm thấy rất là ngon ngay lúc này. Nó có hột ở trong nè. Mình nhìn thấy một con ốc cà na. Nè. Ủa, con ốc mượn hồn mọi người ơi, con quỷ này mày dám lừa ta. Nó là ốc mượn hồn mà nhìn tưởng nó là ốc cà na. Mọi người thấy nước đang cạn nên thấy nó thấp như vậy. Mà nước mà lên đó mọi người là nó sẽ cao lên khoảng 1,5 mét lần. Nó cao ngang đây nè. Nếu mà cỡ chú ba là đứng ngang đầu luôn á. Cho nên là chỉ đi bắt chuột được vào lúc mà nước nó rút thôi. Còn lúc mà nước nó lên thì biển nó cũng động nữa. Tại ngoài này ngoài bìa mà, nên sóng nhiều. Nếu mà đi ghe cũng khó mà bắt lắm. Cho nên tranh thủ bắt. Mà ở phía trên mặt nước thì mọi người sẽ thường thấy có những ổ ong. Đây, thấy không? Thấy kìa, không biết thấy rõ không, lại gần nó chích chết. Đó, mấy con ong đó là ong bần đó mọi người. Nó chích một phát là nhức xỉu luôn. Bọng thì nhiều mà không có chuột trong đó. Không có luôn. Dạ. Toàn là ốc mương hồn ở trong người ốc cà na thôi. Mấy con quỷ này lừa mình hoài. Sâu hả? Giới thiệu mọi người, đây là con sâu bần. Con này nó đâm vô là thúi thịt. Ôi, nhìn đấy, ghê quá. Về bụng nó cái vú không à. Cái chân của nó chứ không phải vú đâu chứ ba. Chứ ba kia là bụng con sâu vú không á. Ghê không? Đây có một cái hang rất là bự, là hang cá thò lòi. Nó bự dữ ta. Mình đi chứ mà mình đặt vòng vòng hồi trả lại nó lên. Dạ, nãy mình quên đem theo cái đồ đặt ha. Có đem đồ đặt à? Có không? Đặt luôn không? Có, sợ ngồi đợi không? Ngồi đợi luôn. Thì mình đi bắt chuột vòng vòng đây thôi. Dạ. Chữ ba xịn quá. Quỷ thò lòi nó làm gì hang bự để cho người ta bắt nó hay sao? Bự như cái gốc cây luôn á. Nó làm hang vậy mình thục đâu có tới đó. Cho nên nếu muốn bắt thò lòi thì chỉ có nước là đặt bẫy, còn bóng sao thì mình có thể mình thục hang được, cái hang nó cạn hơn. Đặt thò lòi thì mình phải nó thời gian nó lâu. Dạ, vậy mình đi vòng vòng đây thôi. Vòng rồi mình kiếm hang đặt nữa. Dạ. Hôm nay chuột thất thu á. Lầy này thì có hang nè. Dạ. Mình sẽ bắt thêm thò lòi để mà bù vô. Nướng cũng ngon. Thò lòi thì chú ba hay làm món gì? Nước trôi á. Dạ. Cái bẫy đó gọi là cá xà dí mọi người. Đây cái bẫy của nó. Mình úp vô là nó ra là nó vô dướng vô thôi. Dạ. Hai hang luôn hả chú ba? Là mình thấy nó cái vết nó cũ là nó không ở. Là mới có.
cái hang mà cái miệng hang mà nước đục thì nó mới có cá nhiều lắm mọi người. Đây có cái hang nè, chú Ba bên kia đặt nữa kìa. Cái khu này là cái khu thò lòi ở hay sao chú Ba ơi? Nhiều quá. Đó. Bên đây con thấy có một hang nè, mà không biết có ở không. Nước hơi trong. Nghĩa là dạ, nhìn đục đục là mình biết là nó mới chui vô ha. Dạ. Đó. Mày không vô luôn. Đây có con còng nó cứ đi theo mình nè mọi người. Hello em. Hãy đi chứ. Đậu chân anh chị. Hey, khen không? Hello. Hello. Nè, mình phải chui vào hang trốn đi chứ. Bắt á. Không đi là bắt á. Để con còng này sao nó hiện vậy? Chào bạn. Chào bạn nhỏ. Có quen nhau không? Quay mặt ở đây nè. Hello. Nó hiện quá. Đi xuống đây. Chui hang đi. Bye. Dừa. Đúng là chú Ba cột cái sợi dây này nên nó dính lại nè, chứ không có cái sợi dây này là đi là nó tuột. Chuột nó lột ra. Ví dụ chuột này mình mà đi bắt vậy là mình bán được nhiêu ký hả chú Ba? Thấy người ta bán chứ chú Ba thì không có từng bán. Dạ. Có lâu lâu nhiều khi người ta dặn đó ký gì có 40.000 nguyên con sống gì đó. Là ký chuột mà còn sống là 40. Là để người ta cân, mình cân hơi người ta tự mần á ha. Ta mần ơn người ta bán cho quán á. Dạ. Quán á. Dạ. Đây là cái bẫy mình đã đặt. Và con cá bóng, con cá hào lòi nó đã vô trong cái bẫy. Nó nằm ở đó luôn. Giờ chú Ba sẽ bắt nó. Bóp cái miệng xà di lại. Cái này gọi là xà di mọi người. 2 con luôn hả? Đâu cho con coi coi. Ủa chị ơi, 2 con rồi. Ủa? 2 con lại xảy hết con. Sao nó chạy được hay đó? Nó hút ra ha. Rồi không sao. Ơi sao mấy con rồi chú Ba? 2 con đó hả? Nó nhảy ra mất luôn hả? Nó bị rách hay sao? Sao chưa bao bắt lại? Dạ. Nhìn thấy 2 con luôn á. Rồi nó chạy kìa. Bự chảng à. Hay vậy. Mình bắt tay đâu cho con nhìn cái đít nữa. Ồ. 2 con trong cái ổ luôn á. Ủa, còn 1 con có sẵn trong bẫy nữa. Cá bóng sao nó ở chung ổ với con cá thò lòi luôn. Hay thiệt á. Chú Ba thấy nó nhảy ra là bắt lại liền. Vậy là mình được 3 con, 1 con cá bóng sao, 2 cá hồi lòi ở cái hang này. Con quỷ phóng sao tự nhiên nó chui ở chung chi trời. Dạ. Con này con bự, con kia con nhỏ. Cái xà di nó chỉ là cái vòng, cái khung tròn xong rồi đan lưới. Mấy con này nó chui vô nó sẽ kẹt cho mấy cái lưới nó không nhảy ngược lại được. Bây giờ thì ở xa xa đã nghe thấy tiếng sóng rồi mọi người, cho nên là nước bắt đầu lớn. Tại vì cái bãi bồi á
gì hết rừng nha, xong đi xa ra khoảng 20 cây số nữa vẫn còn là cái bãi bồi, nên nước rút xuống thì mình sẽ thấy nó yên tĩnh lắm. Người ta hay ra đó để bắt nghêu á, nghêu với lại ốc cà na thì mình sẽ thấy rất yên tĩnh. Còn khi mà nước bắt đầu tràn lên cái bãi bồi đó và bắt đầu vô tới bìa rừng là mọi người sẽ thấy tiếng sóng biển và tiếng gió rất là lớn. Cho nên là bây giờ phải tranh thủ đi vô, cho một hồi nước nó ngập chân là đi khó, tại vì mấy cái rễ bần á mình không nhìn thấy, mình đạp mình đá đau lắm. Ui. Còn đang trẻ luôn ha. Dạ. Con chó màu vàng là chó Việt Nam nên nó tên Ki mọi người. Còn con chó này nó tên là Su. Su Su. Su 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 Su. Su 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 Su. Nhảy lên. Dạ. Con Su rất là ganh tị nha. Ví dụ mình vuốt tóc con Ki, cái con Su lại cắn con Ki nè. Dạ, đó. Không cho. Đó, không cho là không cho. Cản rồi. Kỳ vậy Su. Nó đứng nó nằm cản rồi nè hết. Hư. Su hư. Một cái vớ này mình xài được bao nhiêu lâu ha chú bà? Đi cũng lâu lắm á, cả nửa tháng á. Mình đi được mấy lần? Đi được cả 5-7 lần mới có hư á. Dạ. Mọi người sẽ nhìn thấy đây là con cá bóng sao, còn đây là con cá thò lòi. Cá bóng sao thì cái đầu nó nhỏ hơn và mình nó nhiều lốm đốm hơn. Còn con cá thò lòi thì cái đầu với con mắt nó chần dần. Với lại con cá bóng sao nó có một cái kì ở trên lưng rất là dài nè. Đó. Cái nồi đó là cái nồi đang trụng nước sôi chuột đó mọi người. Trụng nước sôi để mà lột lông mấy con chuột dễ hơn. Xong rồi chế nước lạnh vô lại, xong rồi mình sẽ Tâm hận tớ để đầu mình ăn mình bỏ đầu đi. đầu xương không à. Người ta làm bán á. Dạ. Bán người ta lấy cái mỏ ra thôi. Ở phía trên lưng con chuột nó có một cái hạch, cho nên là mình khi mà mình làm mình phải gỡ ra, chứ không hôi cục này nè. Dạ, chứ không là nó hôi rình mình đâu ăn được hết chú bà. Cũng ăn được mà nó hơi có mùi thôi. Ngay trên cái cổ của nó. Ừ. Này chú ba hay làm món gì với chuột? Ốp, khìa, chiên, khìa. Chiên, khìa hoặc nướng. Dạ. Cũng được. Chuột bần này nó ăn trái bần, nhiều khi mùi vị nó khác chuột ăn lúa. Nó không có mỡ bằng mùi chuột ở trên đồng. Dạ. Xong rồi đó. Cá thì chú ba sẽ bỏ ruột đi và để rửa sạch, để nguyên con về để thui rơm. Để chú ba sẽ làm mấy cái cây xiên để mà xiên cá, xong rồi mình sẽ thui rơm. Mình sẽ xiên con cá để mà chống đứng lên trời, giống như làm cá lóc thui rơm mọi người, nhưng cái này là cá thò lòi và cá bóng sao thui rơm. Xong rồi đó. Dạ. Nướng cá. Nướng cho nhanh. Dạ. Chị Quay ba. ốp mấy chuột cái giùm đây. Chết. Chiên khìa. Khi mà lửa cháy như vậy mọi người thì cá nó sẽ được thui ở trong và nó sẽ có cái mùi rơm và cỏ cháy, nó sẽ thơm hơn. Cá thì đã làm ruột rồi nha,
Mình làm ruột thì cá mình nướng nó mới thơm, chứ mà mình không làm ruột thì nướng lên nhiều khi nó không thơm đâu, cái ruột của nó không có được sạch á. Cho nên trước khi nướng thì mình phải làm sạch ruột trước. Để nó khỏi còng. Chú ba kêu là con cá nào mà nó ăn con còng mà đem lên thui mà không làm ruột là con cá nó ăn toàn 10 còng luôn. Nó khỏi còng. Nóng quá. Nó ngã hết trơn rồi chú ba. Nó bị ngã, nó cháy mất cái cọng que. Sao? Nó bị ngã. Không sao. Thím ba khoan hãy ướp nha, cho con vô coi với. Dạ. Đây là tờ lá chuối. Thơm quá. Nãy đến là 7 con. Nướng vậy là nướng sao mình gỡ cái da ngoài bỏ mình ăn nó mới ngon. Dạ. Rồi vô. Giới thiệu với mọi người một cái loại cây rất là đặc biệt ở miền Tây là cây bình bát dây. Bình bát dây nha mọi người, nó khác với cái bình bát mà cây bình thường. Đây là nó mọc dây vậy nè. Cái lá này nấu canh ăn rất là mát, nấu lẩu ăn cũng ngon, hoặc là làm rau luộc ăn cũng ngon. Nó sẽ có một cái trái màu đỏ rất là đẹp, ăn được luôn. Để tìm mới có trái không, mùa này chắc là ít á. Đây nè, mọi người thấy cái trái của nó nè, đó đẹp ha. Đây là trái của bình bát dây đó. Ở trong đây có con trái này, trái này nhỏ hơn, trái này chưa chín, trái này còn hơi xanh xanh. Trái này cũng chưa chín lắm mà ăn chắc cũng được, bước ra ăn thử nha. Giờ Khoa sẽ bẻ nó ra ăn thử cho mọi người xem. Đó, đây là trái của cái cây bình, nó xì nước rồi. Trời ơi, ta chưa ăn mà mày đã xì rồi, kỳ quá. Trái này mọi người, hồi xưa lúc mà còn nhỏ, nó ngọt ngọt. Lúc còn nhỏ thì hay ra hái ăn lắm. Bây giờ lớn lên thì lâu lắm mà mới nhìn thấy, chắc phải là 4-5 năm, 5-6 năm gì đó mới nhìn lại cái trái bình bát dây này. Mọi người sẽ thấy nè, nó hơi chảy cái nước ra. Cái nước này nó sẽ có vị ngọt. Ở phía trong nó nè, gần hột thì nó sẽ có vị chua chua nha. Nó có lưới. Thiệt ra ăn á là ăn cho vui thôi. Tại vì hồi nhỏ mình thấy mấy trái dại mình hay ăn, chứ lớn lên rồi ăn thì thấy nó cũng được, chứ nó cũng không phải là xuất sắc lắm mọi người. Nhưng mà cái lá của bình bát dây thì vẫn xuất sắc nha. Khoa rất là thích kiểu ăn lẩu á, mình nhúng lẩu hoặc là mình nấu canh với lại tép hoặc là tôm á. Trời ơi, nó rất là ngọt nước mà nó mát luôn. Ví dụ bữa nào bị mụn là sẽ hay đi kiếm bình bát dây về nấu ăn, thì ngày mai mụn sẽ đỡ hơn. Cái là trong tư tưởng tâm lý mình nghĩ nó sẽ đỡ hơn thôi. Còn nó mát hay không là do nghe người ta kêu là nó mát nên mình tin là nó mát. Mình khìa là phải có hành tím với tỏi ha thím ba. Nó thơm. Khìa nước dừa ha. Cái đây được. Vô. Hành tím với tỏi vô. Miếng nước mắm vô. Chút xíu thôi. Nước mắm ha. Thím ba có một cái chai ướp thịt nướng nên nó có sẵn nước màu, nên không có cần bỏ nước màu nữa mọi người. Đó. Đó, nó có màu đó thấy không? Thấy không? Mùi vậy mùi liền thấy không? Dạ. Vậy mùi lên liền nó thơm. Còn không có nó. Chuột này thì tụi nó ở trên cây bần với là tụi nó ăn bần thôi nên nó không có dưa. Nên nó cũng sạch giống như là những cái thịt những cái con khác vậy á. Chứ mà mình ở thành phố mà mình bắt chuột ở thành phố là không dám ăn đâu. Ở miền Tây thì có chuột trên cây dừa hoặc là chuột đồng, thì mấy con đó nó ăn sạch. Mập nha. Dạ. Còn mình mua người ta nó nhốt nó ốm rồi. Khìa là phải có nước dừa. Bỏ xíu tỏi vô cho nó thơm. Rồi mình sẽ cho thịt chuột đã ướp vô chiên cho nó thơm lên. Nó văng nha.
cái nước ướp để hồi nữa nó chín chín là mình mới chế vô ha Thím Ba. Không bỏ. Bỏ luôn ha, mình không có xài nước ướp. Mình ướp cho nó thấm rồi mình chiên thôi. Xong cái mình bỏ trái dừa vô. Dạ. Giờ nó có mùi thơm rồi đó. Ở đây Thím Ba có hang thịt chuột không? Mình tự đi bắt ha, có đi mua không? Đi mua, lâu lâu thằng đi nó đi làm gì nó mua ăn không có ngon. Mình bắt nó mới ngon ha. Bắt nó về vậy cái mình chia nó thịt con chuột nó mềm mà thấy nó ngon, còn con chuột mà mình mua nó cao đó à. Giờ chắc người ta rộng lâu nên nó ốm á. Rau nó ốm rồi nó cứng rồi nó mà sao đâu không ngon. Dạ. Đừng để con Su phát hiện. Chết, nó nhảy rồi kìa. Nó vẫn còn ngủ, nó vẫn chưa phát hiện. Con Ki được cưng kìa Su. Cưng kìa, Su được hãy cho con Ki được cưng kìa kìa. Đó, thấy rồi. Nó dầu nó dầu liền á. Thì con này nó không cho. Nó không cho con Ki này được vuốt. Cho nó cà nanh ghê ha. Đó, bây giờ thì nó thơm. Xém cháy vàng vàng. Mình chế nước dừa vô. Nhìn hấp dẫn rồi. Giờ mình rim xíu cho nó kẹt sắc nước lại ha Thím Ba. Dạ. Có đậy nắp không? Để gì cho nó mau kẹo ha. Bây giờ cái nước dừa nó sắc lại, nó sẽ có cái màu cánh gián rất là đẹp. Và nó sẽ thấm vô làm thịt. Nó mềm và nó ngọt thịt hơn. Mọi người mà khìa bất cứ cái gì chỉ cần có nước dừa thôi là cái màu nó ra cái màu rất là đẹp. Cái này ăn với cơm là đúng bài rồi. Mà lần đầu tiên ăn thì Thím Ba có sợ không? Không sợ gì hết, ăn luôn. Dạ. Có một lần sợ con ấy. Con gì? Sợ con dơi. Con dơi hả? Dơi con đi dơi xe ăn mình đó. Ăn được con rồi xin thêm. Nói chung là lần đầu tiên ăn cũng sợ nhưng mà lần ăn rồi cái ăn rồi xin lột xin con nữa rồi. Thơm quá. Đó, sắp sẽ được rồi đó. Nhìn hấp dẫn bột. Cái này mà ai mà ăn thì mình đừng có nói. Mình nói là cái này thịt gà nhép thôi. Xong rồi người ta ăn xong rồi đó thì mình nói kêu thịt chuột. Thấy cái giò biết. Vậy mình cắt cái giò nó ra nhỏ nữa. Bỏ hành tím lên. Nhìn nó hấp dẫn quá ha. Ớt này là ớt nhà trồng. Cái này mình chấm cá ha Thím Ba. Nhìn là thấy hơi cay nha. Nhưng mà phải cay mới ngon. Đây là mâm đồ ăn và nhiệm vụ của mình bây giờ là phải ngồi canh. Rồi, canh con Ki và con Su. Su. Nó đang đi dạo xung quanh mâm đồ ăn. Trời ơi, con Su chỗ khác con Su. Đâu rồi Thím Ba ăn trước thử đi. Mình nấu mình mở hàng rồi. Ngon lắm, này ta thấy ngon rồi. Đâu cầm cái đùi lên coi. Thì bây giờ lên. Ngon không? Ngon. Ngon quá. Ăn nhá. Giờ mình sẽ đây là cái đùi. Nhìn như vậy thiệt ra cũng giống đùi gà thiệt mà Thím nhỏ đó. Đùi gà nhép. Ngon. Vì ướp với lại tỏi và hành tím á nên nó rất là thơm và khìa với lại nước dừa
Thịt đó thì nó kiểu dai dai, béo béo, thơm mùi nước dừa mọi người mà rim thịt hay là kho thịt bằng nước dừa ăn sẽ cảm thấy cái mùi vị đặc trưng này rất là ngon. Bên kia có 2 con chó đang ngóng. Gọi là thịt chuột thì có nhiều người nghe ghê ghê, nhưng thiệt ra con chuột này nó sống trên cây á và nó ăn trái bần cho nên rất là sạch, chứ nó không phải là chuột mà ở trong thành phố. Cho nên là mọi người nếu mà có về miền Tây thì nhớ ăn thử thịt chuột, nhưng mà phải làm đúng cách nha, chứ không đúng cách á thì nó sẽ có cái mùi hôi của chuột. Nhưng mà hôm nay thì thím ba làm đúng xuất sắc luôn. Mình lột da ra. Cái da bỏ nướng mà để cạo cái dãy ăn cá nó đen á, có kỳ đó. Dạ, nên mình nướng cho bỏ cái da luôn. Nướng không nướng nó chín vừa chín thì mình lột cái da ngoài bỏ ăn cái thịt hay không. Nó sạch luôn. Nó sạch. Dạ. Đó. Dạ con cảm ơn chú ba. Nguyên miếng cá bự đây. Đây là nguyên miếng cá phi lê bự chảng. Cái này thím ba con thấy người ta có cái nước cốt bần để chấm cũng được đúng không? Cá thò lòi bự như vậy mà mình nướng rơm rất là thơm. Thịt nó chắc ngọt và nó có từng thớ luôn á. Chụp chính xác luôn. Xạ thủ đi chứ, hãy phát nào chứ dính phát đó. Còn Su ở đây thua. Su Trời tới miệng không à. Su, thứ ba hãy Su thử. Con cái con này chính xác thiệt. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.